Que đài lưỡi. Há miệng. Ông bị nhiễm trùng đường hô hấp trên. Uống thuốc là khỏi. Dẫn bệnh nhân đi lấy thuốc. Vâng, cô Kiều ư? Sao cô lại ở đây? Tôi đi mua tờ báo, đúng lúc nhìn thấy đội y tế các anh đang phòng dịch ở đây. Bác sĩ Kha, các anh thiếu người phải không? Đúng là thiếu người, sắp không làm xuể rồi. Vậy anh xem tôi có giúp được gì không? Trước kia tôi đã học qua một số kiến thức y tế đơn giản tại trường cô giáo hội. Chỉ sợ làm lỡ dở thời gian của cô. Không đâu, vốn dĩ tôi cũng chẳng có việc gì. Nếu cần giúp đỡ thì đừng khách sáo với tôi. Thế thì tốt quá. Vậy tôi không khách sáo nữa nhé. Chào mừng cô tham gia. Tôi đi lấy thuốc. Được. Đeo khẩu trang vào. Vâng. Bác sĩ Kha, đây là phòng khám của anh à. Mở được 6-7 năm rồi. Gần đây phải phòng dịch, không rảnh ra nổi, nên chỉ đành dừng kinh doanh mấy ngày. Vào đi. Để đồ ở đó là được. Cô Kiều, hôm nay cô vất vả quá. Không vất vả. Ngược lại tôi cảm thấy hôm nay là ngày trọn vẹn nhất, có ý nghĩa nhất của tôi từ sau khi đến Macau. Nếu cần giúp gì cứ tìm tôi bất cứ lúc nào. Được rồi, nhất định. Con trai, lại đây, giúp mẹ một việc. Bưng thuốc này sang cho mẹ của Tiểu Ngư. Cẩn thận bỏng nhé. Vâng. Rồi chậm thôi, chậm thôi. Đi chậm thôi. Chị Tiểu Ngư ơi, thuốc của cô xong rồi này. Chị Tiểu Ngư. Cô ơi. Lúc vừa mới đưa vào, bệnh nhân đã rất nguy kịch rồi. Nghe người nhà bảo bệnh nhân bị tiêu chảy nặng đã 3-4 hôm rồi. Hôm nào cũng phải đi ngoài 20-30 lần. Hôm nay tự dưng hôn mê, gọi mãi không dậy. Tôi đã kiểm tra sơ bộ rồi. Hốc mắt của bệnh nhân bị trũng xuống, da khô nứt, có dấu hiệu mất nước rõ rệt. Huyết áp cũng rất thấp, gần như không đo ra được. Lập tức đưa tất cả những người khác ra khỏi phòng bệnh, phong tỏa hành lang bên ngoài. Chưa được cho phép, không ai được vào phòng bệnh này, kể cả nhân viên y tế của bệnh viện. Trưởng phòng, ý anh là mau đi làm đi. Vâng. Trưởng phòng, có chuyện gì thế? Chuẩn đoán chính xác chưa? Là dịch tả. Do dịch bệnh lây lan, từ hôm nay, bệnh viện Kính Hồ tình nguyện là bệnh viện chuyên phòng dịch của Macau. Những bệnh nhân khác hãy đến chữa trị ở nơi khác, đừng vào bên trong. Chuẩn bị xong chưa? Nhớ kỹ, có thể vào được lãnh sự quán là tốt nhất. Nếu mà có chuyện gì cũng phải vứt tờ giấy này vào, nhất định không được để rơi vào tay người khác. Trên đó có viết địa chỉ của chúng ta. Được, tôi biết rồi, cố lên, tôi làm được. Chưa bắt được tên người nước ngoài nào đang bị hoàng quân truy nã. Các cậu canh chừng kỹ vào cho tôi. Nếu để chạy mất, tôi hỏi tội các cậu. Vâng, vâng, đi đi. Đại ca,
Có biến. Anh xem kia. James, có mai phục, mau chạy đi. Bên kia còn có một con bé nước ngoài. Tránh ra. Đại ca, ở đây. Đứng đó. Đứng đó. Đứng đó. Đứng đó. Các người là ai? Đội đặc vụ Hải quân Nhật Bản bắt tội phạm Hồng Kông bỏ trốn. Thống đốc các người cũng phải để mặt chúng tôi. Bỏ xuống súng. Dẫn đi, dẫn đi, dẫn về. Lấy thứ đó ra cho tôi. Hắn là công dân của đế quốc Anh. Tôi lấy thân phận lãnh sự của nước Anh để yêu cầu các anh lập tức thả hắn ra. Bên trong là địa bàn của ông, còn bị đánh gục ở bên ngoài thì là người của tôi. Là địa bàn của ông đây, biết chưa? Đây là lãnh sự quán nước Anh. Anh muốn làm gì? Đi. Anh Hà. Cô Kiều. Anh đang ở bên kia. Mau. Đây. Lục soát cho kỹ, không được bỏ qua một ai. Vâng. Bắt được con đàn bà nước ngoài kia, Hoàng quân sẽ có thưởng. Vâng. Xin lỗi nhé. Tránh ra. Gạn đây, gạn đây. Đường danh. Tránh ra, tránh ra. Đường danh, đường danh, đường danh. Tránh ra, tránh ra. Tránh ra. Đường danh. Đường danh. Đường danh. Tránh ra. Gạo của tôi. Đừng giành nữa. Gạo của tôi. Cút ra hết. Cố ý làm hỏng chuyện của ông đây à? Vinh, các người mù hết rồi hả? Anh Hiền, anh Hiền, trùng hợp quá vậy. Sao lại ở đây? Đi thôi, đi thôi, đi thôi. Đi đến chỗ tôi. Đi nào, đi nào. Đi nào. Sao lại gặp anh ở đây thế này? Nào, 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 nào. Nhường đường, nhường đường. Không ngờ lại gặp nhau như thế. Thì là
Lâu ngày gặp lại mình phải uống chút rượu mới được. Đây là rượu Van Bosch của Bồ Đào Nha, Hàng quân tặng đấy, vị ngon cực kỳ. Anh nếm thử xem. Hôm nay gặp nhau tuyệt vời quá. Anh gấp đi. Đại ca, sao rồi? Anh Hiền, anh đừng khách sáo. Tôi đi chút rồi về ngay. Không hỏi được câu nào à? Viên đạn xuyên vào phổi, tim adrenaline cũng vô dụng. Bác sĩ Tanaka nói viên đạn xuyên vào phổi, người đó không qua khỏi, tim adrenaline cũng vô ích. Vậy còn tốn công làm gì chứ? Sao anh không động đũa đi? Tất cả đều nấu cho anh đấy. Hôm nay chúng ta không say không về. Nào. Ngon. Ăn thịt đi. Tự chui đầu vào lưới. Giờ hay rồi. Để James hy sinh vô ích, đến tôi cũng sẽ dính vào. Giờ thì cô hài lòng chưa? Dương Sương, chúng tôi không ăn uống đầy đủ như anh. Không đi thì cũng chờ chết. Chúng tôi không có lựa chọn. Ai? Tôi là David, thư ký của lãnh sự quán Anh. Là thư cầu cứu chúng tôi gửi tới lãnh sự quán. Ầm ĩ bấy lâu, số tiền hôm đó tôi lấy từ chỗ anh, hóa ra lại là tất cả tài sản của anh. Vậy mà anh còn đưa tôi không sót đồng nào. Đó đều là chuyện đã qua rồi. Với tôi, chuyện này không cho qua được. Anh Hiền, nếu không có tấm lòng nghĩa khí ngút trời của anh, tôi lấy đâu ra tiền để chạy đến Macau chứ? Lấy đâu ra tiền để vớt trở lại, để có được ngày hôm nay? Phải, tôi cũng thực sự bất ngờ. Anh Hiền, anh đúng là nhất. Từ nay về sau, ngày nào Hoàng Công Kiệt tôi còn ở Macau, thì anh Hiền sẽ được hưởng phúc ngày đó. Uống rượu đi. Nào, chúng ta cạn ly. Tôi không uống được rượu. Tôi uống nửa ly là say rồi. Vậy anh ăn đi. Ăn nào. Anh Hà, anh quê ở đâu? Gia đình anh còn ai nữa? Trước khi làm ngân hàng, anh có từng làm ăn buôn bán gì không? Tôi nói lại lần nữa, thứ chúng tôi cần không phải tiền. Thứ chúng tôi cần là sống sót, một con đường sống. Xin lỗi. Từ lúc người Nhật khai chiến, sức mạnh của đế quốc trên khắp Đông Nam Á đã sụp đổ hoàn toàn. Lãnh sự quán chúng tôi bây giờ đang bị cơ quan sau qua giám sát toàn diện. Chúng tôi bảo vệ chính mình còn khó, chứ đừng nói đến việc có thể đưa các người ra khỏi đây an toàn. Tình cảnh khó khăn hiện tại và tất cả sự hy sinh của James đã hoàn toàn vô nghĩa rồi. Ôi Chúa ơi! David, trước mặt anh đều là những người lính liều mình chiến đấu vì đế quốc Anh, nhưng cuối cùng đế quốc lại quay lưng bỏ mặc họ. Người duy nhất sẵn sàng giúp đỡ lại là người Trung Quốc bị người Anh xử oan rồi tống vào tù này. Dương Sương, so với lòng tốt, sự bao dung, dũng cảm của anh ấy, lãnh sự quán và đế quốc Anh không thể xấu hổ sao? Hóa ra lúc trước anh Hiền còn kinh doanh lương thực dầu ăn à? Đều là chuyện từ lâu rồi. Đời trưởng Hoàng cũng không còn sớm nữa. Làm phiền anh lâu như vậy rồi. Tôi về trước đây. Đừng vội, chúng ta mới nói tới chủ đề chính thôi. Giờ trong tay tôi có một vụ làm ăn lớn, đang lo không tìm được người. Anh lại là chuyên gia về lương thực dầu ăn, vậy mối kinh doanh này phải giao cho anh rồi. Giờ tôi như thế này, sao còn có thể làm kinh doanh chứ? Đời trưởng Hoàng, người nhà đang đợi tôi thực sự phải về rồi. Đừng vội, anh nhất định phải nghe tôi nói xong.
Anh nhất định sẽ có hứng thú, được không? Giờ Macau chúng ta thiếu nhất là cái gì? Có phải lương thực không? Vậy anh biết tại sao người Macau không có cơm ăn không? Vì người Nhật đã phong tỏa Macau. Trên biển thì tàu chiến của Hải quân chặn rồi, nhưng còn có đất liền mà. Nghe nói lương thực của Trung Sơn cũng bị người khác giữ lại rồi. Anh biết ai giữ không? Tôi, Hoàng Công Kiệt đấy. Ông đây đã giữ lại đó. Anh biết tại sao Hoàng quân để tôi giữ lương thực không? Là vì muốn Macau chết đói. Nếu chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau cũng đói luôn, vậy thì mấy tên Tây đó sẽ khuất phục hoàn toàn. Anh biết giờ trong tay tôi có bao nhiêu lương thực không? Tổng cộng 10.000 tấn. Giá lương thực ở Macau đã tăng 7-8 lần. Đợi một ngày mấy tên Tây của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau khuất phục thật, người Nhật vừa gỡ phong tỏa, chúng ta sẽ vận chuyển lương thực từ Trung Sơn đến Macau để bán. Anh nói xem, chúng ta có thể kiếm được bao nhiêu tiền, gây ra nạn đói trước, rồi bán lương thực với giá cao. Là chuyện kinh doanh của anh. Trên đời này còn mối kinh doanh nào ngon lành như việc này không? Hoàng Công Kiệt tôi là người nghĩa khí, có ơn sẽ báo đáp. Tôi giao anh vụ buôn bán này rồi đấy. Chỉ cần anh có thể giúp tôi tìm được khách hàng, tôi sẽ chia 10% lợi nhuận cho anh. Chứ với một vụ này, anh có thể kiếm về nhiều hơn 10 cái ngân hàng hối long nữa. Đội trưởng Hoàng, tôi không có bản lĩnh đó. Anh vẫn nên mời người giỏi hơn đi. Tôi vẫn xem trọng uy tín số 1 của anh Hiền. Chuyện này giao cho anh, tôi mới yên tâm được. Đội trưởng Hoàng, anh Hiền, hay là anh xem thường tôi? Sao tôi có thể xem thường anh chứ? Tôi chỉ thấy vụ kinh doanh này lớn quá. Anh cũng phải cho tôi chút thời gian để tôi suy nghĩ cẩn thận chứ. Nếu tôi làm hỏng, chẳng phải sẽ làm chậm trễ việc của anh sao? Anh Hiền làm việc chắc chắn thật. Được, vậy tôi cho anh suy nghĩ, nhưng phải nhanh đấy. Nếu không thì món hời lớn này sẽ về tay người khác mất. Được, vậy tôi xin phép về trước. Đợi đã. Vinh, có đại ca. Chuẩn bị xong rồi. Cô ít lòng nhiều, mong anh đừng chê. Đội trưởng Hoàng, tôi không thể nhận mấy thứ này. Anh Hiền, anh đừng khách sáo với tôi thế. Khoan nói chuyện sau này chúng ta có hợp tác cùng kinh doanh buôn bán lớn không? Giờ anh gặp nàng, tôi không thể không quan tâm anh em được. Vinh, cầu dẫn các anh em đem mấy thứ này đến biếu nhà anh Hiền đi. Vâng, đội trưởng Hoàng, đội trưởng Hoàng. Tôi xin nhận lòng tốt của anh, nhưng không làm thì không được hưởng là gia huấn của nhà họ Hà tôi. Lúc đó tôi rút tiền cho anh là trách nhiệm của người làm ngân hàng như tôi. Tôi thực sự không thể nhận tiền và những món đồ này. Anh Hiền làm việc đúng là có nguyên tắc. Được, anh không nhận tiền này tôi cũng không ép nữa. Nhưng nhà anh có người già trẻ nhỏ, anh không thể trơ mắt nhìn cả nhà chịu đói như vậy được chứ. Nếu lãnh sự quán các người thực sự muốn cứu mấy người đó, thì tôi nghĩ ra một cách. Cách gì? Còn nhớ lúc vào Macau có một nhóm đặc vụ lục soát những người tị nạn không? Khi đó ngoài các người, họ còn tìm một nhóm người Trung Quốc rất nổi tiếng nữa. Các người có biết ai đã đưa bọn họ đến Macau không? Tối hôm trốn đến Macau, các người hẳn phải nhớ có một chiếc thuyền đã đâm vào và chặn đứng tàu pháo của Nhật chứ. Vì anh hùng đã đâm vào tàu để chặn đứng bọn Nhật chính là đội trưởng Âu Tân của đội du kích kháng Nhật Trung Sơn. Anh ấy là một người cộng sản lừng danh. Việc anh ấy lái tàu đâm dừng tàu Nhật thì không ai ở Quảng Châu, Hồng Kông và Macau là không biết. Nhưng anh ấy là đảng Cộng sản đang bảo vệ những người nổi tiếng Trung Quốc đó ư? Lúc đó ở trong cửa khẩu có một người trẻ tuổi luôn ở bên cạnh những người này, mà người này chính là em trai của bác sĩ Kha thuộc đội y tế Kính Hồ đã vào cửa khẩu. Sau đó cửa khẩu mở, tôi tận mắt thấy họ rời đi bằng xe cứu thương của bệnh viện Kính Hồ. Anh đang bảo chúng tôi đi tìm đảng Cộng sản để cầu cứu ư? Nhưng chúng tôi hoàn toàn không biết họ. Chỉ có thể đến bệnh viện Kính Hồ thử vận may thôi.
Đưa đến đây là được rồi. Tôi sống trên tàu này, vất vả cho các anh đi xa như vậy để đưa tôi về. Đừng mà, đại ca dặn phải đưa ông chủ Hà về tận nhà. Anh ấy đã dặn thì tôi tuyệt đối không dám qua loa. Nhìn gì hả? Tôi hỏi anh nhìn cái gì? Nhìn gì? Anh Cường, xin lỗi anh Cường. Mời vào trong, mời vào trong. Hiền, đây, gặp một người bạn bên ngoài. Người bạn đó tặng đấy. Ông chủ Hà, đồ và người đều đã đưa đến nơi rồi. Vậy thì tôi xin phép cảm ơn nhé. Hiền, còn lấy đồ ra bạn bè ở Hoa Cao. Nhiều đồ thế này, rốt cuộc họ là ai vậy? Bố, có mà giải thích rõ ràng trong một câu, để lát nữa con nói với bố nhé. Con trai, con gái, đói lắm rồi phải không? Nào, ở đây có rất nhiều đồ ăn ngon. Nào, ôi, nhiều điểm tâm quá. Còn có cả thịt nữa. Bố cũng ăn đi, bố. Ý Văn, nào, bố không vội. Có mấy người hàng xóm trên tàu đã đến mức không thể xuống giường được. Nhiều đồ thế này, bố mang một ít cho họ. Vâng, bố mang cái này đi nhé. Tiểu Ngư và mẹ Tiểu Ngư đâu? Cầm lấy, cầm lấy. Cảm ơn, nào, cầm lấy. Cường ơi, Cường, cậu đói đến mức ngốc luôn rồi à? Mau cầm lấy. Cường, tôi thà chết đói cũng không ăn đồ ăn dơ bẩn của tên hán giang chó má này. Hán giang chó má gì cơ? Hồi tôi còn chạy đơn đã từng mắt thấy hắn làm tay sai cho người Nhật, không biết đã hại chết bao nhiêu đồng bào của chúng ta. Em đi tìm họ nhưng hoàn toàn không thể tìm được. Người tị nạn đông quá. Hà Hi, bố hỏi con, những thứ này là ai tặng? Rốt cuộc bọn họ là ai? Chẳng phải vừa nãy con cứ luôn miệng nói là bạn bè sao? Sao bây giờ lại im lặng? Là không dám nói hay là không còn mặt mũi nào để nói? Bố, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Có chuyện gì hả? Bố cho con biết, những kẻ đó đều là Hán Giang. Còn mang những thứ này về, con có dám nói là con không biết tất cả những chuyện này không? Là Hoài Công Kiệt cứ nhất quyết đưa cho con, nói là để đền ơn con giúp anh ta rút tiền hồi đó. Vốn dĩ con cũng không muốn nhận đâu, nhưng bây giờ nhà mình đã thành ra thế nào rồi con? Bố, ông, con nghe cho rõ, nhà họ Hà chúng ta đời đời trong sạch. Cả nhà chúng ta Hà chết đói cũng không ăn một hạt gạo nào của Hán Giang. Bố, bố đừng tức giận nữa. Vứt đi bố, con không nỡ đúng không? Ông ơi, được, vậy con cút đi, cút khỏi cái nhà này. Bố đừng tức giận nữa. Hiền cũng chỉ muốn tốt cho bạn trẻ thôi, Hiền cũng chẳng dễ dàng gì. Bố nguôi giận đi, bố đừng tức giận nữa được không? Ông đừng đuổi bố đi. Con trai, cháu trai, con trai. Mở cửa đi, cứu con tôi với. Mở cửa đi. Bác sĩ, xin lỗi, bệnh viện Kính Hồ chúng tôi đã được chính phủ chỉ định là bệnh viện phòng dịch, chỉ tiếp nhận và điều trị bệnh nhân tả, thương hàn và sốt rét, không thể khám chữa cho các bệnh nhân khác. Có ai không? Bác sĩ, xin hãy cứu con tôi. Cấp cứu ban đêm thêm 10 đồng. Nộp tiền trước đi. Chúng tôi ra ngoài vội quá, có thể để bác sĩ khám cho con tôi trước được không? Chúng tôi sẽ trả tiền sau. Vậy thì xin lỗi nhé. Ê, anh ơi, bác sĩ, cô xin anh đấy, đừng. Đợi đã, con trai đang nói gì đó? Nói gì vậy? Không ổn, bắt đầu sốt rồi. Vẫn phải đi tìm bệnh viện. Đi. Anh Hà. Đã thăm dò rõ ràng tuyến đường ở Trung Sơn, mong nhanh chóng sắp xếp phương thức di chuyển an toàn từ Mã Cao đến Trung Sơn. Bác sĩ Kha, bác sĩ Kha.
Bác sĩ Kha, con tôi thế nào rồi? Bị viêm phổi, còn thêm đó lâu ngày gây suy dinh dưỡng nghiêm trọng. Triệu chứng của cháu đã xuất hiện một thời gian rồi. Tại sao lại đưa cháu đến khám muộn như vậy? Nếu đến trễ chút nữa thì hậu quả không thể tưởng tượng được. Là lỗi của tôi. Tôi không phải là một người mẹ tốt. Là do tôi đã không chăm sóc tốt con mình. Con trai, thằng bé trở nên như thế này đều là do tôi. Nhưng tôi không hiểu tại sao tôi lại rơi vào bước đường ngày hôm nay. Làm con, làm bố, làm chồng đều thất bại thảm hại. Cậu Hà, tôi và cậu chỉ có vài lần gặp gỡ ngắn ngủi, nhưng ấn tượng của tôi về cậu là vô cùng sâu sắc. Lần đầu tiên là ở bến tàu Macau. Cậu một mình đối đầu với ngân hàng chính kim, không chỉ khiến người Nhật thua thảm hại, mà còn giúp tất cả người Trung Quốc có mặt tại đó lấy lại được tôn nghiêm. Lần thứ hai là bên trong cửa khẩu, đối mặt với sự truy lùng của đặc vụ và Hán Giang. Cậu nhìn thấu nguy hiểm và trượng nghĩa ra tay giúp đỡ. Nhưng điều khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác chính là chuyện cậu đổi ngoại tệ giúp anh Mã Vạn Kỳ. Thực sự khiến tôi vô cùng cảm phục. Cậu Hà, đó chính là ấn tượng của tôi về cậu. Bác sĩ Kha, những lời khen của anh dù chỉ là một chút thôi tôi cũng không dám nhận. Cho dù tôi thực sự tốt như anh nói thì có ích gì chứ? Chẳng phải tôi vẫn là một thương nhân thất bại sao? Chẳng phải cả nhà tôi vẫn phải chịu đó sao? Chẳng phải người làm bố như tôi vẫn phải trơ mắt nhìn con mình gặp nguy hiểm tính mạng sao? Rồi lại nhìn Macau bây giờ, lũ giặc Nhật, Hán Giang, kẻ cướp côn đồ, hoành hành ngang ngược, muốn làm gì thì làm. Thói đời này làm gì có phải trái trắng đen nữa. Cậu Hà, nếu cậu nghĩ như vậy, tôi có thể nói cho cậu biết một chuyện. Vì cậu giữ vững nguyên tắc lấy chữ tín làm gốc, hoàn trả lại đô la Mỹ cho ông Rodrigo, thương gia Bồ Đào Nha, không chỉ giúp giữ lại số vật tư kháng chiến còn sót lại để chúng không bị bán cho người Nhật, mà còn giúp đám người Mã Vạn Kỳ bảo đảm được nguồn cung hàng hóa lâu dài để tiếp tục cung cấp vật tư kháng chiến cho đất nước trong tương lai. Có chuyện này sao? Không chỉ vậy, chính sự thành tín lần đó của cậu đã trực tiếp cứu sống vô số người tị nạn bị nhốt bên trong cửa khẩu đang cận kề cái chết. Vì sự thành tín của cậu, ông Rodrigo đã chọn thay đổi phiếu bầu, thúc đẩy chính phủ Bồ Đào Nha ở Macau đồng ý mở cửa khẩu. Nhờ đó hàng nghìn, hàng vạn đồng bào dân tị nạn đã được cứu. Sau khi nghe những điều này, cậu còn cảm thấy những việc cậu từng làm không có ý nghĩa gì nữa không? Trung Quốc hôm nay sông núi tan hoang, dân tộc lâm nguy, khổ nạn chồng chất, tương lai mờ mịt. Hiện thực có thể tạm thời đen tối, cái ác có thể tạm thời hoành hành, nhưng chỉ cần cậu vẫn kiên trì giữ vững những nguyên tắc này thì đó chính là những đốm lửa cô độc, những bước khuất trong màn đêm vô tận.
Chị Hà, tôi cũng là một trong những người đã vài lần hiểu lầm anh Hà. Hôm nay tôi mới biết, mới hoàn toàn hiểu rõ anh ấy thực chất là người như thế nào. Cảm ơn hai người. Bác sĩ Kha, cảm ơn anh. Đường Estor 9 người, đường Casafort 13 người, đường Citadel de Sintra 35 người. Không cần phải báo cáo từng một nữa. Nói tổng số luôn đi. Vâng. Chỉ riêng ngày hôm qua, 3 tổ chức từ thiện lớn như Đồng Thiện Đường đã thu gom tổng cộng 314 thi thể trên đường phố, chưa bao gồm các bệnh nhân tử vong vì dịch bệnh tại bệnh viện Kính Hồ. Theo xu hướng này, dự kiến số người chết nói hôm nay sẽ vượt qua con số 400. Thì Lisbon thì sao? Giống như các công hàm ngoại giao mấy lần trước đó, câu trả lời của chính phủ Nhật Bản vẫn là không có quyền can thiệp vào hành động duy trì trị an bình thường của quân đội. Nói vậy là ngoại giao của Lisbon hoàn toàn không có tác dụng gì hết. Lẽ nào chính phủ Bồ Đào Nha cứ trợn mắt nhìn người Nhật muốn làm gì thì làm với Macau ư? Kiến nghị mà họ đưa ra cho Macau là để tránh tình hình phát triển đến mức không thể cứu vãn. Chỉ cần không gây những hại đến quyền cai trị của Bồ Đào Nha đối với Macau thì những vấn đề khác đều có thể xem xét nhượng bộ Nhật Bản. Lãnh sự Fukua, ngài thống đốc đã ký tên đồng ý toàn bộ 7 điều kiện mà phía ông đưa ra. Xin ông tranh thủ thời gian, nhanh chóng báo cáo lên Bộ Tư lệnh, nhất định phải yêu cầu quân đội phía ông lập tức dỡ bỏ mọi phong tỏa đối với Macau. Hai vị cứ yên tâm, Macau đã đưa ra lựa chọn sáng suốt. Hoàng quân Nhật Bản chúng tôi tất nhiên cũng sẽ đáp lại bằng thiện chí. Bây giờ tôi sẽ gọi điện cho tướng Yasaki. Đợi đó, trung tá sao qua, để tôi xem đã. Nội dung trên này hình như không đầy đủ. 7 điều kiện, không thiếu một điều nào. Sao lại có thể không đầy đủ được? Nhưng ban đầu phía sau bằng kế hoạch này còn đính kèm 3 đề xuất của phía tôi mà nhỉ? Trung tá sao qua, 3 điều đó chỉ là đề xuất vốn dĩ không nằm trong các điều kiện. Nhưng nếu Macau đã lựa chọn hợp tác với Hoàng quân Nhật Bản rồi thì cần gì phải dây dưa không dứt khoát, phớt lờ những đề xuất hợp tác tốt đẹp và chân thành mà bên tôi đưa ra chứ? Đây là đề xuất tốt đẹp ư? Đây phải gọi là chiếm đóng thực chất mới đúng. Nếu là như vậy thì thà các người trực tiếp đưa quân chiếm đóng Macau luôn đi, để Bồ Đào Nha khỏi phải mang danh hảo là mẫu quốc. Hoàng quân Nhật Bản chúng tôi tuyệt đối tôn trọng quyền cai trị của Bồ Đào Nha. Điều chúng tôi mong muốn chỉ là đạt được sự hợp tác toàn diện và chặt chẽ hơn với chính phủ Macau. Về nói với thống đốc của các vị rằng đế quốc Nhật Bản không chỉ muốn 7 điều kiện mà là toàn bộ bao gồm cả 3 đề xuất kia nữa. Còn nữa,
Với sự nhiệt thành của Hoàng quân trong việc đạt được hợp tác, Xin thống đốc nhất định phải ký trong vòng 10 ngày, tức là trước 6 giờ chiều ngày 18 tháng 2. Quá hạn sẽ không chờ nữa. Tạm biệt. Trong những ngày qua, chính phủ Bồ Đào Nha liên tục đưa ra các kháng nghị ngoại giao. Đừng nói là một lãnh sự tại Macau như tôi, mà ngay cả ngài Bộ trưởng Ngoại giao ở Tokyo cũng đang phải chịu áp lực quốc tế rất lớn. Khó khăn lắm mới ép được chính phủ Bồ Đào Nha ở Macau đồng ý 7 điều kiện. Đã đạt được thành quả mà Bộ Tư lệnh yêu cầu. Trung tá Sao Qua lấy tư cách gì mà tự ý hành động, cứ khăng khăng biến 3 đề xuất kia thành điều kiện bắt buộc, ép chính phủ Bồ Đào Nha ở Macau phải ký toàn bộ. Điều này không thực tế, là hành vi vượt quyền trắng trợn. Trung tá Sao Qua, anh giải thích thế nào về chuyện này? Tướng quân, trước khi tôi giải thích, có một thứ muốn mời tướng quân xem trước. Đây là cháo do Tổng thương hội Macau phát cho dân tị nạn. 20 ngày trước còn có 16 điểm phát cháo. Một tuần trước đã giảm xuống còn 7 điểm. Và hôm nay chỉ còn lại 2 điểm. Tôi đã cử cấp dưới cải trang xếp hàng 6 tiếng đồng hồ mới nhận được thứ gọi là cháo này, từ một trong 2 điểm đó. Nói cách khác, Macau đã cạn kiệt nguồn lực. Trung tá Sao Qua, ban đầu khi anh lập kế hoạch đã cam đoan rằng phong tỏa tối đa 1 tháng là có thể đại thắng. Nhưng bây giờ, việc phong tỏa đã kéo dài đến 40 ngày. Hải quân đang cần gấp rút điều động binh lực xuống phía Nam, liên tục đề xuất rút khỏi phong tỏa. Việc này đang tiếp tục chiếm dụng binh lực quý giá của đế quốc. Anh có chắc chắn rằng mình sẽ không thất hứa lần nữa không? Bởi sự dãy dụa trong tuyệt vọng của đám thương nhân người Hoa đó, Macau quả thực đã cầm cự thêm được vài ngày. Nhưng thương nhân người Hoa đã thoi thóp, không thể nào biến ra thêm lương thực được nữa. Tướng quân, bây giờ đã đến giai đoạn cuối cùng của cuộc đọ sức giữa hai bên, chỉ xem ai chịu đựng được lâu hơn. Nếu chúng ta phải nắm chắc phần thắng, thì sao phải từ bỏ thành quả chiếm đóng thực tế đối với Macau? Tướng quân, chỉ cần kiên trì đến hạn chót là ngày 18 tháng 2, nhất định có thể hoàn toàn đoạt được Macau cho đế quốc. Tôi đảm bảo. Quả thực là nét chữ của lão tướng quân. Cậu xem, chữ ký này giống hệt. Chúng tôi cũng luôn tìm kiếm, không ngờ họ lại ở Macau. Người đưa thư đâu? Ở bên ngoài. Anh ta nói anh ta là em trai của bác sĩ Kha Lân. Cậu tới từ Diên An à? Tôi đến từ đâu không quan trọng. Điều quan trọng là chúng ta đều là người Trung Quốc. Vậy các cậu cứu người có yêu cầu gì không? Là đưa ông ấy trở về Diên An, hay là muốn ông ấy ra tuyên bố công kích chính phủ quốc dân và ủng hộ đảng Cộng sản? Ông Lương, ông nghĩ nhiều rồi. Chúng tôi đã sớm cam kết với các vị rằng chúng tôi cứu người không đặt ra bất kỳ điều kiện đi kèm nào. Các cậu làm vậy là vì cái gì? Vì lương tâm của người Trung Quốc, được không? Các cậu cần tôi làm gì? Chúng tôi quả thật cần ông giúp một việc. Mời nói. Nghe nói ông rất thân với anh Mã Vạn Kỳ của Hàng Phong Dù. Thân là thế này. Sau khi người đến Trung Sơn, chúng tôi sẽ có sắp xếp thỏa đáng. Nhưng người Nhật hiện đang phong tỏa toàn bộ Macau. Từ Macau đến Trung Sơn, chúng tôi cần nhanh chóng tìm một tuyến đường di chuyển an toàn. Anh Mã được ông ủy thác luôn cung cấp một số vật tư đặc biệt cho phía Trùng Khánh. Anh ấy quen biết rộng trong giang hồ. Nếu muốn tìm tuyến đường bí mật như vậy, tôi tin rằng anh ấy chắc chắn sẽ có cách. Được, tôi sẽ nói chuyện này với cậu ấy. Vạn Kỳ là một người rất tận tâm. Nếu cậu ấy nhận lời, nhất định sẽ làm ổn thỏa chuyện này. Vậy thì xin cảm ơn ông Lương. Cậu là em trai của bác sĩ Kha Lân,
Theo tôi được biết, bác sĩ Kha Lân và Vạn Kỳ rất thân thiết. Tại sao lại phải thông qua cậu để tìm tôi vòng vo như vậy chứ? Trong chuyện này, tôi đã gây quá nhiều phiền phức cho anh trai rồi. Đối với những công việc tiếp theo, đặc biệt là công tác chuyển giao và hộ tống mang tính cơ mật cao hơn, thì không nên và cũng không thích hợp để anh ấy can dự quá sâu. Vậy theo lời cậu nói, cậu ấy và những chuyện này hoàn toàn là người ngoài cuộc. Tôi thấy cậu ấy cũng không giống. Cũng được. Tốt nhất là nên để cô ấy ở ngoài cuộc, để tránh những rắc rối không cần thiết. Nói thật, ở Macau, bác sĩ Kha Lân là người bạn tốt nhất của tôi, cũng là người bạn mà tôi kính trọng nhất. Trong thời buổi này, có được một người bạn tri kỷ thật không dễ dàng. Ông Lương, ông yên tâm, anh ấy cũng là anh trai ruột của tôi. Tôi cũng hy vọng anh ấy được an ổn, làm tốt vai trò bác sĩ. Đưa người và hàng hóa đi vào lúc này còn phải bảo đảm an toàn tuyệt đối nữa. Chúng tôi biết người Nhật phong tỏa rất chặt chẽ, nhưng chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau có thể ký kết với người Nhật bất cứ lúc nào. Một khi người Nhật kiểm soát toàn bộ Macau, thì nhóm chuyên gia quan trọng của anh Kha và vật tư kháng chiến còn lại trong tay tôi sẽ khó có thể chuyển ra khỏi Macau. Vậy nên nhất định phải tranh thủ chuyển đi ngay bây giờ. Các người tin tưởng do việc lớn như vậy cho bang Đại Hào, lẽ ra tôi không nên từ chối. Nếu chỉ là rời khỏi Macau thì còn dễ. Nhưng lúc trời tối, bọn tôi vừa có cách vượt qua tiếng phong tỏa của người Nhật bằng thuyền máy. Nhưng vùng Trung Sơn đã bị Hoàng Công Kỳ khống chế từ lâu. Một khi vào Trung Sơn, tôi không thể đảm bảo an toàn cho các người. Chuyện này thì anh Kha có cách. Chỉ cần bang Đại Hào giúp đưa người và hàng hóa ra khỏi Macau, sau khi tới Trung Sơn, đại đội trưởng Âu của đại đội nghĩa vụ kháng Nhật Trung Sơn sẽ bảo đảm cho chúng ta đi lại an toàn. Đại đội trưởng Âu, ý cậu là đội trưởng Âu của đội du kích Đảng Cộng sản à? Phải. Đội trưởng Âu vang danh gần xa. Nếu có cậu ấy bảo đảm thì bang Đại Hào tôi tất nhiên đồng ý. Chỉ là cái gì? Không phải hoàn toàn hợp tôi, hẹp hòi không tin người khác. Dù gì mối làm ăn này cũng phải mạo hiểm tính mạng. Nếu đội trưởng Âu không chi viện sau khi chúng tôi vào Trung Sơn, thì bang Đại Hào sẽ ngàn cân treo sợi tóc đấy. Vả lại, cậu Kha này, suy cho cùng thì chúng ta chỉ mới gặp lần đầu, không có bằng chứng. Sao cậu có thể chứng minh cậu thực sự mời được người có tầm cỡ như đội trưởng Âu? Tôi chứng minh được chứ. Cô là nghĩa sĩ đã cứu bọn tôi và người đảng vào tối đó nhỉ? Nhưng đội trưởng Âu, người lấy tiền xung phong chính là đại đội trưởng Âu. Long Hải Sang của đội bồ câu trắng trong đội du kích kháng Nhật Trung Sơn cho Tam Gia. Cô Long khách sáo quá. Nếu Tam Gia đã nhận ra tôi, thì tôi có thể làm chứng cho lời hứa của đội trưởng Âu chứ. Cô Long không cần nói gì nữa. Bang Đại Hào tôi ghi nhớ ơn đức của đội trưởng Âu suốt đời. Nếu đội trưởng Âu đã mở lời thì cứ để bang Đại Hào tôi lo. Cô chỉ cần nói cho tôi biết thời gian hành động là được. Vào đêm giao thừa 3 ngày sau, lúc bọn Nhật và Hán Giang lơ là nhất. Bác sĩ Kha,
Ở đây có một bức thư, trưởng phòng Kha bảo tôi đưa cho anh. Được, cảm ơn, không có gì. Tôi đi trước nhé. Cấp trên ra lệnh đồng ý phối hợp giải cứu binh sĩ Anh nhằm duy trì mặt trận thống nhất chống pháp xích trên thế giới. Phật phụ. Mua thuốc gì? Đơn thuốc đâu? Cậu Kha. Tôi là lãnh sự Anh tại Macau, Rivi. Người bạn tay trên thợ nhằm châu của nhà họ Tăng ở Trùng Khánh gợi ý tôi tìm tới cậu. Tình hình đại khái là vậy. Sau khi chính phủ Anh nhận được báo cáo của lãnh sự quán thì tìm mọi cách để liên lạc với phía Diên An. Cuối cùng nhận được hồi âm qua cơ quan của bác lộ quân tại Trùng Khánh. Tuy phía Diên An không thừa nhận Macau có tổ chức ngầm của đảng Cộng sản, nhưng cũng không phản đối tôi tới bệnh viện Kính Hồ tìm cậu Kha để mua thuốc trị bệnh. Tôi nghĩ hàm ý của câu nói này hẳn là đồng ý xin các người giúp đỡ. Thưa ông, Diên An và đảng Cộng sản gì đó mà ông vừa nói tôi nghe không hiểu. Nhưng nói tới rời khỏi Macau do nạn đói. Đúng lúc tôi có và người bạn chuẩn bị rời Macau trong thời gian này, có thể nhận tiền dẫn theo vài người. Tốt quá. Cậu nói vậy thì tôi yên tâm rồi. Nhưng tôi có điều kiện. Điều kiện gì? Bắt đầu từ bây giờ tôi chỉ trao đổi với anh Dương Sương thôi. Cậu ấy ư? Họ đại diện cho lãnh sự quán, tôi chỉ hỗ trợ thôi. Vừa nãy các người cũng nói lãnh sự quán bị người Nhật giám sát chặt chẽ tới mức nào rồi. Về phần Dương Sương Anh có thể tìm tới bệnh viện Kính Hồ thì cũng có bản lĩnh lắm đấy. Hơn nữa anh dẫn người Anh tới chứ không phải người Nhật, thì tôi cũng tin anh có lương tâm. Chỉ có anh thích hợp phụ trách chuyện này. Nói đi, cần tôi làm gì? 6 chữ thôi. Giữ liên lạc, chờ sắp xếp. Xong, chỉnh âm xong rồi. Cháu trai, cháu thử xem. Tiếp đến, thứ quan trọng nhất có thể khiến nhạc cụ này phát ra âm thanh chính là cây vị của nó. Anh ơi, em gái. Con trai, đừng đụng vào đàn của cô Kiều kẻo làm hỏng đấy. Em dâu tới rồi. Vâng, không làm hỏng đâu. Tuy đây là lần đầu cháu trai kéo đàn, nhưng có thể thấy thằng bé rất thích. Nói không chừng nó có tài chơi đàn đấy. Cháu trai, cháu có muốn học chơi đàn với cô Kiều không? Muốn ạ. Quyết định vậy nhé. Để cháu khỏe lại hẳn thì cháu làm học trò của cô sẽ tận tình dạy cháu chơi đàn được chứ? Được, chúng ta hứa nhé. Ngoắt tay nào. Ngoắt tay đi, chú. Bác sĩ Kha, tôi vẫn còn nợ tiền thuốc men, sao có thể lại nhận đồ của anh nữa? Không được thật mà. Có phải là cho cậu đâu. Cháu đã xuất viện rồi, không cần đảm bảo dinh dưỡng chắc. Được rồi, cất đi. Cùng lắm sau này trả lại tôi là được mà. Cảm ơn anh. Có tin này cậu đã nghe chưa? Buổi liên hoan tất niên của Thuận Hợi Hồng Kông Macau. Cậu rõ nhất khó khăn hiện giờ của Macau rồi. Đúng lúc giới kinh doanh Hồng Kông có rất nhiều người trốn đến Macau,
Tổng thương hội tổ chức tiệc liên hoan là muốn tập hợp sức mạnh với kinh doanh Macau Hồng Kông, đồng tâm hiệp lực vượt qua khó khăn. Cậu hai, với năng lực của cậu thì nên tham gia. Giờ tôi thế này đi thì có tác dụng gì? Đến đó cũng coi như góp phần sức cho Macau. Vả lại, Vạn Kỳ là một trong những người tổ chức buổi liên hoan này. Anh ấy thấy cậu đi chắc chắn sẽ vui. Anh cẩn thận chút, đi từ từ. Rồi, được rồi. Cô Kiều, vẫn chưa nghe ngóng được tin về anh cô à? Tôi cũng không có bản lĩnh gì để nghe ngóng được tin ở Hồng Kông. Việc duy nhất tôi làm được bây giờ là mỗi ngày mua một tờ nhật báo Hương Đảo, xem có tin tức gì về người bị bắt không. Anh cô là quản lý của Hối Phong, cũng là người nổi tiếng trong xã hội. Nếu có biến động gì lớn, chắc chắn sẽ đăng báo. Nghĩ ngược lại, có lẽ không có tin gì, lại là minh chứng tình hình vẫn ổn định. Có lạnh không? Nó mới xuất viện, đừng ở đây lâu, các anh mau về đi. Đi đi. Nếu bên tôi có tin về mẹ con Tiểu Ngư, tôi sẽ đến Phà Hòa Vĩ báo cho mọi người ngay. Phiền cô vất vả rồi cô Kiều. Nói gì vậy chứ? Họ cũng đã ân nhân cứu mạng của tôi mà. Nếu các anh có tin tức về họ trước, cũng phiền các anh đến Bác Trùng Thiên báo cho tôi. Bác Trùng Thiên? Tôi đến Bác Trùng Thiên ứng tuyển. Họ thiếu một nhà công. Thời bữa này chúng ta phải nghĩ cách mà sống chứ, đúng không? Kiếm ăn bằng sở trường của mình, tự lực tự cường, tốt lắm. May mà không bảo anh cầm bộ vest này, nếu không tiệc liên hoan hôm nay còn không có lấy bộ đồ tử tế. Sao thế? Vẫn lo lắng tối nay phải gặp đồng nghiệp cũ ở phố Tài Chính à? Ông chủ Mã cũng đi mà. Chỉ cần anh giải thích với mọi người, tự khắc sẽ giải quyết được hiểu lầm. Bác sĩ Kha đã nói vẫn chưa xử lý xong lô hàng đó, chưa chắc bây giờ ông chủ Mã đã tiện giải thích. Yên tâm đi, bao lâu qua đã vượt qua rồi, anh cũng không quan tâm bị mắng chửi thêm mấy câu. Đồng nghiệp ở giới kinh doanh Hồng Kông Macau đều tụ tập cả, đến đó vẫn tiện tìm việc hơn mà. Tiền bác sĩ Kha cho chúng ta vay vẫn còn một ít. Tối em làm mấy món chuẩn bị cơm tất niên để anh về cả nhà sum họp. Được. Bố, bọn con đợi bố về cùng đón năm mới. Vâng. Chào anh, chào anh, mời check-in tại đây. 1 tiếng nữa tiệc liên hoan sẽ bắt đầu. Giờ là lúc giao lưu tự do tiệc cho các bạn với kinh doanh Hồng Kông Macau làm quen với nhau. Tôi biết rồi. Ồ, không phải Hàn Hiền, ông chủ Hà đây sao? Ông chủ Lưỡng, bạn cậu à? Ê, không dám nhận. Nhân vật tép riêu như bọn tôi không xứng làm bạn với ông chủ Hà. Ông chủ Hà người ta là người giàu nhất lúc đất nước khó khăn, có thể lừa tiền tất cả đồng ngành trên cả con phố Tài Chính Hồng Kông. Bản lĩnh này ông bảo tôi học cũng không học được. Là ông chủ ngân hàng nhân lúc người Nhật khai chiến lừa tiền của đồng ngành đấy à? Ngoài hắn còn ai nữa? Ban đầu bọn tôi còn chưa biết đâu. Đến khi Macau mở cửa, thấy hắn anh em với Hoàng Công Kiệt mới biết. Người ta về phe hắn Giang lâu rồi. Hoàng Công Kiệt, ý anh là... Đúng, là tên Hán Giang giữ lương thực của cả Trung Sơn đấy. Macau ra nông nổi này là do tên Hán Giang chó má đó gây ra hết. Ấy quý vị à, tôi hiểu. Tiệc liên hoan Hồng Kông Macau hôm nay, mục đích của chúng ta là vượt cùng khó khăn, giải quyết nạn đói. Nhưng tôi không hiểu là tại sao đồng bạn của tên Hán Giang gây ra nạn đói.
cũng có thể lẻn vào đây. Mọi người bảo nên làm thế nào? Làm thế nào? Cút ra. Đúng, đuổi anh ta đi. Đúng, cút đi, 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 cút đi. Ai đấy? Ai xì hơi gì trốn trong người đấy? Tiếng to quá, còn đặng mùi nữa. Ai hả? Nói tiếp đi, chửi tiếp đi chứ. Ấy, đội trưởng Hoàng, đừng hiểu lầm, chỉ là gặp lại mấy đồng nghiệp cũ, mọi người nói chuyện thôi. Anh Hiền, anh chỉ vì chỉ ra hồi nãy ai chửi anh, Hoàng Công Kiệt tôi rút giận cho anh. Nói đi. Ấy, đội trưởng Hoàng, anh bảo muốn tìm một người mua tốt cho lô lương thực đó mà. Tôi đang bàn với đồng nghiệp đây, mới có chút khởi sắc. Mối làm ăn lớn như thế, khó tránh có người ghen tị, oán thán vài câu. Anh đừng để bụng quá. Mối làm ăn đó có khởi sắc rồi à? Hay là chúng ta ra chỗ khác, tôi báo cáo chi tiết với đội trưởng Hoàng. Được. Đi, đến chỗ tôi. Đi đi đi, tốt quá. Hắn giật chết tiệt. Mọi người nhớ nhé, chúng ta là nhân viên y tế ra ngoài chữa bệnh cho bệnh nhân nhiễm dịch bệnh của bệnh viện Kính Hồ. Mỗi người phải đeo phù hiệu, tay áo và khẩu trang. Nhớ thân phận và tên trên giấy tờ. 2 tiếng nữa ta sẽ đến. Mọi người nhớ lời tôi nói chưa? Nhớ rồi, nhớ rồi. Anh kéo xe ra bến tàu. Này, anh kéo xe. Anh kéo xe ra bến tàu. Không đi, không đi, không rảnh, không rảnh. Có tiền cũng không kiếm à. Được, được, làm việc đi. Anh, ấy, đừng. Tôi biết em không nên quấy rầy anh nữa, nhưng bây giờ có một việc gấp, em buộc phải nhờ anh giúp cho. Sở đặc vụ cơ quan sao qua điều tra tội phạm truy nã Hồng Kông. Xuống xe. Xin lỗi, tôi không thể xuống xe. Sao không thể xuống xe? Anh là ai? Lựa mặt ra đi. Bác sĩ bệnh viện Kính Hồ, Kha Lân. Trên xe này chứa gì? Tôi muốn kiểm tra. Mở ra. Xin lỗi, theo quy định phòng chống dịch, tôi không thể tự ý mở thùng xe. Hôm nay tôi phải kiểm tra đấy. Anh có mở không? Tôi là bác sĩ bệnh viện Kính Hồ, phải tuân thủ quy định phòng chống dịch. Anh muốn mở thì tự mở đi, tôi có chìa khóa. Chứa cái gì mà thối thế? Mọi người đừng lại gần, giữ khoảng cách, cẩn thận dính dịch bệnh, cẩn thận. Dịch bệnh, trong này là gì thế à? Dạo này dịch bệnh nghiêm trọng quá, nhà xác không chữa hết được, nên đưa một phần thi thể của bệnh nhân mắc dịch tả đã tới rửa, vận chuyển kín, đi chôn. Đỡ tôi, mau đỡ tôi, không sao, không cần căng thẳng. Tuy nước thi thể có rất nhiều virus, nhưng dính một chút, chưa chắc sẽ nhiễm bệnh. Chỉ có chân tôi đã dính rồi. Tên này phòng chống kiểu gì? Dùng nước lã rửa thật sạch nhanh bằng thật nhiều nước. Nhanh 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 nhanh, nhanh dìu tôi, mau đi tìm nước, cái chân tôi. Cô Kiều, cô xem cô cần gì không? Tôi là nhạc công anh tuyển,
Anh là ông chủ, không cần khách sáo với tôi thế. Cô Kiều, chuyện hạ mình đánh bắt trùng thiên là vinh hạnh của tôi. Cô thiếu gì cứ việc nói, đảm bảo sẽ có ngay. Không làm nữa. Không phải có khởi sắc rồi à? Thứ cho năng lực của tôi có hạn. Tôi tìm một lượt vẫn không có ai mua, chỉ đành chốt lại, không làm nữa. Anh không tìm được hay là không muốn tìm? Đội trưởng Hoàng, nghe anh nói kìa, không tìm thấy thật mà. Tôi thấy anh không phải không tìm được. Anh sợ người ta chửi anh là Hán Giang, hỏng danh tiếng của anh nhỉ? Đã vậy thì chúng ta nói thẳng luôn đi. Đúng. Bây giờ cả Macau đang chửi Hoàng Công Kiệt tôi là Hán Giang. Cứ để họ chửi đi. Nhưng dù họ có chửi thì tôi cũng có mất lớp da 2 miếng thịt nào không? Giết người phóng hỏa tiền đầy túi, xây cầu sửa đường chết mất xác. Họ biết không? Họ dám không? Làm việc cho người Nhật Bản thì sao? Người ta trả tiền đàng hoàng mà. Anh Hà, qua lại với tôi là anh không thoát khỏi 4 chữ bắt tay làm bậy rồi. Anh vẫn chưa nhìn đủ bộ mặt của đám người đó sao? Thay vì mang tiếng xấu, chỉ bằng đi theo tôi làm cho tốt. Núi vàng núi bạc ở ngay phía trước. Danh tiếng là cái thá gì? Alo, tôi đây. Gì cơ? Bệnh viện Kính Hồ lái một chiếc xe vận chuyển thi thể cho qua kiểm tra. Đội trưởng Hoàng, tôi thực sự không có bản lĩnh ấy. Vụ làm ăn này anh nhờ người khác đi thì hơn. Xem ra anh Hà không để mặt tôi thật rồi. Tôi chỉ không làm được
Sợ là dở việc làm ăn của anh thôi. Tôi gọi anh là anh Hà là nể mặt anh. Đợi anh làm việc làm ăn lớn như thế là báo đáp ơn huệ trước kia của anh với tôi. Nghĩ rằng anh là người đổ nghĩa khí, giữ chữ tín. Anh Hà, người muốn hợp tác với tôi thì nhiều lắm. Anh đừng không biết điều. Đội trưởng Hoàng, anh là trụ cột gia đình nhỉ? Trên có già dưới có trẻ nhỉ? Anh không nghĩ cho anh, cũng phải nghĩ cho người nhà anh chứ. Lời hay ý đẹp tôi đã nói cả tràng rồi. Tôi nói cũng mệt rồi. Uống xong chén trà này coi như xác nhận việc làm ăn của chúng ta rồi. Cơ quan trưởng. Anh Hà, vậy đi, anh xuống vũ trường bên dưới để tôi một lát, chúng ta sẽ bàn sau. Vinh, cậu dẫn anh Hà xuống vũ trường dưới nhà tính tiền cho tôi, được chưa? Vâng. Mẹ. Mẹ ơi. Mẹ ơi, tỉnh lại đi. Mẹ. Mẹ ơi. Em gái, khóc ở đây có ích gì. Mau đi tìm đồ ăn đi, có lẽ còn cứu được mẹ em đấy. Mẹ đợi con. Bây giờ con đi tìm đồ ăn. Thưa quý khách, cho mọi người, tôi đây xin long trọng tuyên bố nhạc công vĩ cầm nổi tiếng cô Kiều Âm Uyển chính thức vào vũ trường Bát Trùng Thiên làm nhạc công chính của chúng ta. Tất cả mọi người cho một tràng pháo tay nhiệt liệt chào đón buổi biểu diễn đầu tiên của cô ấy. Cô kia, kéo bài Hành Khúc Chiến Hạm cho tôi, để bữa tiệc này náo nhiệt lên. Cô, nhạc công chính hàm trưởng Ishita ra lệnh cho cô kéo bài Hành Khúc Chiến Hạm. Tôi không biết bài này. Gì? Thế đổi sang bài khúc ca về những chàng trai Aitama. Kéo đàn mau lên. Thế thì đổi thành khúc ca về những chàng trai Aitamasa. Đàn đi. Nhạc Nhật tôi đều không biết. Hàm trưởng Ishita, hàm trưởng Ishita, hàm trưởng Ishita, hàm trưởng Ishita. Đừng tức giận, đừng tức giận, đừng tức giận cô Kiều ấy. Thứ nhất là không có bản nhạc, thứ hai là chưa tập luyện. Đúng là không rành lắm về ca khúc Nhật Bản. Xin hãy thông cảm. Không biết nhạc Nhật Bản. Nhạc Trung Quốc thì chắc phải biết chứ. Không biết nhạc Nhật Bản thì nhạc Trung Quốc thì chắc phải biết chứ. Thế thì kéo bài Mừng Quân Nhật Trở Lại của Trung Quốc đi. Kéo bài này Mừng Quân Nhật Trở Lại. Vâng, vâng. Khi nào người lại đến? Không đúng, Mừng Quân Nhật Trở Lại là ca khúc sáng tác để chúc mừng hoàng quân bọn tôi đến chiếm lĩnh Thượng Hải lần nữa. Không chỉ biểu diễn mà tất cả mọi người ở đây đều phải hát Mừng Quân Nhật. Mừng Quân Nhật à? Rõ chưa? Rồi. Cô Kiều, cô xem tình hình thế này, hay cô chịu khó một chút đi. Cô Kiều. Này.
Đi đâu vậy? Hạm trưởng Ishita, mau quay lại. Cô Kiều không được khỏe lắm. Thế này đi, tôi đi tìm hiểu xem sao. Anh cứ nghỉ ngơi trước đi. Quản lý sắp xếp tiếp một khác đi. Được. Biết rồi. Các cô tiếp tục theo dõi. Điều tra ra rồi. Đúng là xe chở xác rời khỏi bệnh viện Kính Hồ. Tuy nhiên cái gì? Thông thường người của phòng xác sẽ vận chuyển xác chết, còn bác sĩ trưởng phòng đi chở xác thì đúng là lần đầu. Nghe nói còn là bác sĩ Khai lần đó chủ động đòi đi. Thông báo cho Yamaguchi và Sa đảm mưu đến bãi tha ma hội họp. Cần gì phải làm vậy, chỉ là một bài hát thôi mà. Ý anh đó chỉ là một bài hát. Cô Kiều, tôi biết lòng cô không thoải mái. Tôi cũng biết đám người Nhật này quá đáng. Nhưng người ở dưới mái hiên đôi khi không thể không cúi đầu. Người Nhật ghê gớm thế nào cô biết rõ mà. Vậy nên có đôi khi chúng ta không cần thiết phải vì một chuyện nhỏ mà đối đầu gay gắt với họ. Sẽ chịu thiệt đấy. Xin lỗi tiến sĩ Lạc Bách, tôi không thể khéo léo như anh. Càng không thể hát ca ngợi lũ Sài Lan cường đạo đã xâm chiếm đất đai và giết hại đồng bào của tôi. Nếu công việc này phải nịnh hót quỷ dưỡng, vậy xin lỗi, tôi nghỉ việc ngay bây giờ. Ông Uyển. Nhưng tiến sĩ Lạc Bách, xin anh đừng quên, phía dưới quốc tịch Bồ Đào Nha của anh đang chảy dòng máu của người Trung Quốc. Alo. Thống đốc, tin tức có chuẩn không? Đã xác nhận rồi. Được, tôi sẽ gọi điện bảo tất cả mọi người đến chỗ ngày họp ngay. Đừng đẩy tôi. Mẹ tôi sắp chết đói rồi. Đừng đẩy tôi. Bà ấy sắp không qua khỏi. Cậu nhường cho tôi ít chỗ. Bà ấy sắp hết đồ ăn rồi. Bà ấy sắp chết đói rồi. Cậu cho tôi một ít đi. Bà ấy sắp chết đói rồi. Mau cứu mẹ tôi. Bà ấy sắp chết đói rồi. Tiểu Ngư à. Cô Kiều. Tiểu Ngư. Cháu đi đâu vậy? Mọi người đều đang tìm cháu đấy. Mẹ cháu sắp chết đói rồi. Cậu mau cứu mẹ cháu đi. Là cô. Mau đi kéo đàn cho tôi. Tránh ra. Khốn kiếp. Đứng lại, đồ khốn. Đứng lại. Tiểu Ngư, đi thôi. Dẫn cô đi gặp mẹ cháu. Anh làm gì đấy? Quay lại chơi đàn. Thả tôi ra. Tiểu Ngư, cháu về với mẹ trước đi. Cô đang coi thường tôi à? Đi đi Tiểu Ngư, đừng lại cho cô. Cái đồ phần tử chống Nhật xấu xa. Hạm trưởng. Hạm trưởng. Đồ khốn. Dừng tay. Anh đang làm gì vậy? Làm gì vậy? Buông tay ra. Nếu không buông tay thì tôi sẽ bắn đấy. Các người đang làm gì vậy? Trung tá Sawa, nghe xem đi. Đây là Macau do chính phủ Bồ Đào Nha cai trị. Hải quân Nhật các ngài muốn công khai hành hung phó cục trưởng của kinh tế là tôi à? Bỏ súng xuống. Vâng. Rốt cuộc chuyện này là sao? Hai người Trung Quốc này lại dám đánh hạm trưởng Ishita. Phải trừng trị nghiêm khắc. Hạm trưởng Ishita. Hạm trưởng Ishita. Hạm trưởng, mau gọi bác sĩ đi. Nhanh lên.
khác đi. Trung tá Sao Qua, uống rượu đi. Cùng nhau uống rượu đi. Đỡ hạm trưởng về nghỉ. Uống thêm một ly nữa đi mà. Thả tôi ra. Cậu có thấy hai người này đánh hạm trưởng Ishita không? Hạm trưởng Ishita mãi đuổi theo người phụ nữ của ban nhạc này. Lúc tôi xuống tầng, hạm trưởng Ishita đã nằm dưới đất, còn hai người họ đứng ngay đây. Không phải họ thì là ai? Cô Kiều chỉ là một cô gái yếu đuối, tay không tấc sắt. Sao cô ấy có thể ra tay đánh người, lại còn đánh bị thương một hạm trưởng hải quân Nhật Bản được? Trung tá Sao Qua, chính ngài cũng thấy hạm trưởng Ishita sai đến mức nào? Là do ngài ấy bất cẩn ngài bị thương, sao có thể trách người khác được? Cựu quan trưởng, anh hai này là người mà tôi đặc biệt mời đến đội đặc vụ để bàn chuyện, cũng là bạn của tôi. Tôi nghĩ anh ấy sẽ không ra tay đánh người của Hàn Quân đâu. Hạm trưởng Ishita tự ngã sao? Xin lỗi, nãy chúng tôi không nhìn thấy. Chắc là vậy. Anh nói linh tinh. Trung tá Sao Qua, cô Kiều là nhạc công chính do tôi mời đến. Nếu ngài vẫn muốn truy cứu thì cứ nhắm vào tôi đây. Hạm trưởng Ishita bất cẩn ngã bị thương sau khi uống rượu, hoàn toàn là ngoài ý muốn. Hai vị, các vị có thể đi rồi. Anh Hà, hôm nay chúng tôi còn có vài việc khác. Chuyện của chúng ta bàn sau nhé. Đi thôi. Phó cục trưởng Lạc Bách, chắc còn phải đến phụ thống đốc họp rồi. Đừng để lỡ việc chính của cậu. Hãy nhớ, Hoàng quân đang chờ cậu đưa ra lựa chọn sáng suốt đấy. Tạm biệt. Các vị đồng ngành trong Thương hội Hồng Kông Macau ơi, xin lỗi các vị, hội trưởng cao của Tổng Thương hội và các ủy viên vừa nhận được thông báo khẩn phải đến phủ thống đốc để tham dự buổi họp quan trọng. Vì vậy, buổi giao lưu hôm nay của chúng ta buộc phải bắt đầu muộn hơn. Mong các vị kiên nhẫn chờ đợi. Cảm ơn. Cô Kiều, tiểu người có nói mẹ đã ở đâu không? Vừa nãy tôi vội quá, chưa kịp hỏi. Bây giờ phải làm sao nhỉ? Chúng ta nên đi đâu tìm họ đi? Làm ơn, cho hỏi có thấy một cô bé gái 13-14 tuổi ôm đồ vừa khóc vừa chạy không? Xin chào, xin hỏi các anh có thấy một bé gái cao chừng này không? Mẹ, mẹ ơi, mẹ, mẹ ơi, mẹ, tỉnh lại đi mẹ, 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 tỉnh lại đi mẹ.
Tiểu Ngư, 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 Tiểu Ngư. Âm Uyển, giày của Tiểu Ngư. Là giày của con bé. Tiểu Ngư, Tiểu Ngư, Tiểu Ngư. Anh chị đang tìm cô bé người đảng. Đây là Tiểu Ngư à? Đúng vậy. Anh có thấy con bé đâu không? Cao chừng này, mặc đồ màu xanh, đi cùng mẹ nói. Không cần tìm nữa, bị kéo đi hết rồi. Bị kéo đi rồi sao? Ý anh là sao? Thực ra hai mẹ con họ đã ngủ trước cổng này mấy ngày rồi. Vừa mới tắt thở đã bị xe chở xác của Đồng Thiện Đường kéo đi rồi. Tắt thở ư? Sao có thể chứ? Sao lại không thể? Cô bé đó vừa về đã thấy mẹ chết, hụt hơi ngất đi, cũng gục xuống luôn. Vừa hay xe chở xác của Đồng Thiện Đường đi qua, liền kéo cả hai mẹ con đi luôn. Anh có chắc là con bé chết rồi không? Vừa nãy con bé còn chạy được cơ mà. Anh xem trên đường này, mỗi ngày không biết có bao nhiêu đứa trẻ như nó bị kéo đi. Ai mà kịp nhìn kỹ chứ? Dù nó còn một hơi thở, nhưng bị kéo đến nghĩa trang thì cũng chết cứng rồi. Không đâu, chắc chắn con bé còn sống. Tiểu Ngư chắc chắn còn sống. Xe gầm xác kéo thi thể đến chỗ nào rồi? Đảng tể, chỗ nghĩa trang mới của chính phủ. Đi. Báo cáo, tôi đã hỏi người của nghĩa trang, xe chở xác của bệnh viện Kính Hồ không hề đến. Từ bệnh viện đến đây lẽ ra chỉ mất 1 tiếng, 2 tiếng rồi mà chiếc xe đó vẫn chưa đến. Xem ra chiếc xe này thực sự có vấn đề. Có nên lập tức truy bắt tên bác sĩ Kha lần đó không? Là bác sĩ Kha Lân đúng không? Tôi đây. Xin hỏi anh là